Lễ Vu Lan xuất phát từ sự tích Bồ Tát Mục Kiền Liên Đại Hiếu đã cứu mẹ mình ra khỏi kiếp ngạ quỷ, tức là quỷ đói. Vu Lan trở thành ngày lễ hàng năm để tưởng nhớ công ơn cha mẹ, tổ tiên nói chung, nhắc nhở mọi người biết trân trọng những gì mình đang có, nhắc nhở bổn phận làm con phải luôn nhớ đến công ơn sinh dưỡng cha mẹ mà làm những việc hiếu nghĩa, đỡ thể hiện tình cảm, lòng biết ơn. Kể từ khi Phật giáo được truyền vào Việt Nam, ngày lễ Vu Lan rằm tháng 7 âm lịch hàng năm, ngày lễ Vu Lan là một trong hai lễ lớn nhất của Phật giáo, đã trở thành truyền thống của tinh hoa báo hiếu, báo ân, phù hợp với tinh thần tín ngưỡng, thờ tổ tiên, thiêng liêng của người dân Việt. Một đằng là để cầu siêu cho cha mẹ và ông bà bảy đời, một đằng là báo hiếu. Vu Lan là dạng tắt của Vu Lan Bồn. Lễ Vu Lan gọi là lễ Đại Đạo Huyền, là cứu nạn bị treo ngược trong địa ngục, mà nói chung là cứu cái khổ cho những chúng sinh bị đọa trong địa ngục. Những chúng sinh đó bị đọa trong địa ngục là do khi ở trên dương thế tạo các tội lỗi nặng nề. Và lễ Vu Lan là lễ có ý nghĩa cứu khổ trong địa ngục, và từ đó có nghĩa là con cháu báo hiếu cho cha mẹ, tổ tiên. Mục Kiền Liên xuất gia tu hành theo Đức Phật và chứng đắc thánh quả A-la-hán. Ngài nghĩ đến mẹ và rất thương mẹ. Ngài đã dùng thiên nhãn soi khắp các cõi trong luân hồi, xem mẹ đã mất, sinh về đâu. Ngài thấy mẹ đọa làm ngạ quỷ, bụng to như cái trống, cổ nhỏ như cây kim và vô cùng đói khát và khổ cực. Biết đó là mẹ của mình, Ngài Mục Kiền Liên rất thương cảm. Ngài đi khất thực, xin được một bát cơm đầy và dùng thần thông xuống cõi ngạ quỷ, dâng bát cơm lên cho mẹ. Không ngờ bát cơm lập tức biến thành than hồng, không thể ăn nổi. Nhìn thấy cảnh khổ của mẹ, Ngài rất đau xót. Mặc dù Ngài vẫn hết thần thông, nhưng mẹ vẫn không thể ăn được. Bát cơm cháy rực lên như than hồng. Khi ấy, Ngài biết đó là ác nghiệp của mẹ. Ngài trở về xin Đức Phật chỉ cách cứu mẹ. Đức Phật dạy Ngài Mục Kiền Liên chờ đến hết tháng 7 âm lịch là ngày chư tăng tự tứ, kết thúc 3 tháng an cư triết hạ, cúng dường lên chúng tăng. Ngày Mục Kiền Liên tổ chức đại lễ cúng dường Đức Phật và thập phương tăng nhân ngày tự tứ. Ngay sau khi tăng thọ thục và chú niệm phần phước báu cúng dường thì lập tức bà Thanh Đề, tức là mẹ của Ngài, được chuyển ác tâm, thoát kiếp ngạ quỷ và sinh về cõi trời. Đó là tích truyện trong kinh Vu Lan nói về Ngài Mục Kiền Liên cứu mẹ Thanh Đề thoát khỏi kiếp ngạ quỷ. Từ đó kinh Vu Lan được gọi là kinh báo hiếu, và rằm tháng 7 Vu Lan của chúng ta gọi là tháng con cháu nhớ ơn tổ tiên đỡ báo hiếu. Ngày này nhớ về mẹ giống như là ngày của mẹ ở các nước.
Thế mới biết cuộc đời của mẹ chỉ còn lắm lòng nghe những vô hồn bên các vòng buồn và đứng biết những niềm vui của mẹ. Chúng ta cũng chỉ cần lắng nghe những tiếng ơi của mẹ. Tiếng mẹ ru quả trở thành tiếng nói từ nơi trái tim của những người phụ nữ Việt Nam, của những người suốt đời khát chịu sống vì con và sống cho con. Con vui lòng mẹ cười, con khóc lòng mẹ đau. Cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn đã viết những dòng sơn
những dòng thư đầy tự sự khi nhớ về người mẹ đã khuất của mình. Chỉ có ở nơi mẹ, bạn mới tìm được lòng trung thủy tuyệt đối. Khi mất mẹ rồi thì bạn phải biết rằng không thể ở nơi nào có được một lòng trung thủy tương tự như vậy. Bởi vì đối với mẹ, bạn là mục tiêu đầu tiên và cũng là sau cùng. Khi một người tình cho bạn một tình yêu thì trong cái ngọt đã có thêm mùi vị của đắng cay. Tình yêu của mẹ không vụ lợi, ở trái tim người mẹ chỉ có sự tràn đầy, không có bớt đi hoặc thêm vào gì nữa. Nếu tâm sức mẹ mất đi, linh hồn mẹ vẫn còn đó, thì bạn hãy tin rằng mẹ là người đau khổ nhất, chứ không phải là bạn. Ở linh hồn đó, mẹ biết rằng từ nay không còn ai đủ tình yêu để chăm sóc và an ủi bạn trong những phút buồn chập trùng của cả cuộc đời. Kính thưa tất cả người quý vị, thi sĩ Y Phương đã từng viết: trong phải bước tới cha, trong trái bước tới mẹ, một bước chào tiếng cười, hai bước chào tiếng nói. Bình dị, đơn sơ, nồng nàn, ấm áp, thiết tha tình yêu thương của cha mẹ cứ trải dài đến năm tháng của đời con. Người hạnh phúc ngọt tràn khi bắt gặp nụ cười đầu tiên trong môi chính là mẹ. Người luôn dõi theo con, ở bên con, chứng kiến, vui mừng, cổ vũ, động viên con ngay từ những bước chập chững vào đời. Không ai khác, đó là người cha. Và người đàn bà của cha, người đã 9 tháng 10 ngày vất vả với cuộc tự mình của con cho bào thai, cũng là người chấp nhận vượt qua những năm qua đưa con vào đời, đã yêu thương các con bất kỳ ai, chấp nhận hy sinh, đánh đổi tất cả những khoảng cách hạnh phúc của mình chỉ để con được yêu thương và bình yên. Tình yêu đó lớn lao đến nỗi cho đến khi con già nua yêu thương mẹ thì con vẫn là đứa trẻ ngây thơ mà mẹ phải chịu lo lắng và quan tâm đến suốt cuộc đời. Như lời thơ ai đó đã viết: mẹ già trăm tuổi còn thương con 80, ai ơi có đoạn chân chỉ hơi thở sau cùng. Con quên mất thềm xưa cánh mẹ ngồi chờ, dột nước mắt già nua không ướm nổi. Con mãi mê theo bà trong gió ruộng, bắt mẹ già âm thầm dõi sau lưng. Rồi có một ngày nào đó, sau nhiều năm buông ba xuôi ngược, Trần bồi hồi nghĩ tưởng về cha mẹ, Trần tính quay về đoàn tụ với gia đình, muốn sống lại những kỷ niệm êm đềm bên cha bên mẹ, muốn được ngủ say bên chiếc võng đông đưa trong câu hát à ơi của mẹ trong những buổi trưa hè. Nhưng tất cả đã xa rồi, cha mẹ đã ra đi vĩnh biệt. Chiều này trong gió bút lạnh lùng, ta vội về thăm lại mẹ cha. Cành cây cũ còn đây, người xưa nào thấy. Mảnh xanh trước nhà giờ đã là cỏ dại mọc đầy. Cánh cổng vẫn khép hờ, nhưng ngôi nhà sau hôm vắng quá. Mẹ ơi, mẹ ơi, dù cái gọi khát cả hồng vẫn chẳng thấy tiếng trả lời. Lời buồn
một màn cổ tay đã rơi vào khỏi không gian im lặng. Ta nhìn ra ngõ trước, đã nào thấy bóng cha. Ta tìm lối vượt sâu cũng không thấy dáng mẹ. Đây là chiếc áo của cha, kia là chiếc khăn của mẹ. Kỷ vật ngày nào vẫn còn nguyên đó. Vậy mà bóng mẹ cha khuất dạng nơi đâu? Trong ảo giác tìm đâu ra